Ok, BBVG xin chào tất cả các bạn nha, và mình xin chúc cho tất cả các bạn một ngày mới vui vẻ. Video ngày hôm nay mình sẽ làm liên quan tới cái con Rubik này. Thì mình sẽ thử giải nó bằng chân nha các bạn. Thì à, các bạn đừng có so sánh mình với những người chơi Rubik chuyên nghiệp nha, vì mình chơi Rubik chỉ ở mức độ chơi cho vui thôi. Clip này mình làm để cho các bạn xem giải trí, vì mình biết mấy ngày hôm nay thì các bạn ở nhà rất là chán. Ok, xin chúc cho tất cả các bạn sức khỏe hoặc là dồi dào để vượt qua cơn đại dịch Covid-19 này nha. Bắt đầu video nào. Yeah.
Ok, thì mình xin cảm ơn tất cả các bạn đã xem video của mình, và các bạn nếu thấy hay thì hãy cho mình một like, một chia sẻ và một đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều. Bye.